Vâng, lời nói đầu tiên chị xin lời chào thành kính cô đến trình bày diễn của chào trân trọng dẫn tới cô chủ chị và các bạn. Vâng, lời nói tiếp theo chuyên sẽ đại diện cơ sở mai táng chợ Hòm hai bên Hoàng Sơn trong lúc thực hiện các chương trình lễ tang với cái điều chuyên sơ thoát thủ mong với gia đình cô chủ người lòng bỏ qua và chuyên cũng không quên đại diện gia đình trong lúc tàn gia bối rối với điều chuyên sơ thoát mong vị niệm tình theo thủy. Và sau đây là cơ sở mai táng chợ Hòm hai bên Hoàng Sơn với chương trình thụ cúng sức nghệ thuật trước giờ vui thiên linh của ba và mong thiên linh của bác sớm mau sinh sanh về miền quê hương tịnh độ Nam mô A Di Đà Phật. Sau là thành tâm của buồn của mình dưới tư khách cùng những và trong lúc biểu diễn với điều chuyên sơ thoát cũng mong cho quý chị và lòng bỏ qua cho chị xin chân thành cảm ơn và cảm ơn. Và sau đây chương trình sẽ được phép bắt đầu. Thank you.
Thank you.
về cũng vậy.